là sau 2 tiếng ngồi máy bay mình đã đến sân bay quốc tế Nội Bài và tài xế đang đợi mình ở ngoài để đi đến Thái Nguyên tham gia vùng trà canh tác nổi tiếng nhất Việt Nam này. Tụi mình cùng đi nhé, let's go. Thời tiết hiện giờ rất là mát, mình đang đợi anh tài xế qua bên kia lấy xe và vòng qua đây đón tụi mình. Ở đây thì có vẻ là đang có sương mù á, nên là nó hơi âm u một tí, nó không có nắng gắt và nóng như ở Hồ Chí Minh hiện giờ. Thì không khí làm cho mình rất là dễ chịu và mình rất là háo hức để được đi đến Thái Nguyên. Thì lần này nó khác mấy lần khác một chút á, là lần này tụi mình có quay cái vlog này để cho các bạn cùng xem với mình, nên là cái cảm giác nó đặc biệt hơn mặc dù mình đã đến Thái Nguyên rất là nhiều lần rồi. Mà tụi mình không có cái gì trong bụng hết, nó không có một miếng nướng, không có một miếng đồ ăn gì hết. Thì anh tài xế ảnh thấy tội nghiệp của anh cho vào đây để ăn một bát phở gà. Thì bây giờ mình đang đợi cái bát nó xuất hiện nha. Phở gà đã xuất hiện rồi. Bây giờ mình phải nạp lương thực vô, nạp năng lượng vô, rồi tới Thái Nguyên mình sẽ bùng nổ ở đó cho các bạn. Như vậy là Plan Chiếc Trà đã đến Thái Nguyên. Hiện tại thì mình đang ở làng nghề truyền thống của Thái Nguyên. Làng nghề này có tên là làng nghề truyền thống Xôi Vàng. Xôi Vàng. Thì ở Thái Nguyên á, các bạn sẽ có vùng Tân Cương là vùng nổi tiếng nhất, sản xuất trà ngon nhất. Thì ở Tân Cương mình sẽ có 3 xã là xã Tân Cương, xã Phúc Triều và xã Phúc Xuân. Thì hiện tại là mình có một người bạn ở khu vực gần đây thôi. Ở đây là xã Tân Cương luôn nha, là vùng làm trà ngon nhất luôn. Thì người bạn của mình là có một công ty làm trà và mình sẽ ở lại chung với bạn để cùng làm trà, để cùng trải nghiệm cuộc sống của người dân nơi đây như thế nào. Bây giờ mình đi vào nhà của người bạn đặc biệt này nhé. Let's go. Lên học bạn này sẽ dạy làm trà nha. Vô nha. Nhưng mà bạn ấy phải ngồi gần vào đây rồi. Cameraman quay này xong là vô cùng mọi người nha. 1, 2, 3. Vô. Hay là chưa uống trà mà đã uống bia rồi đó. Bây giờ là chiều rồi, mình đến hồi trưa, mình giao du với cái bạn Hạnh này nguyên một buổi trưa là tâm sự về chè rồi. Thì buổi chiều á mình sẽ đi một vòng ở vùng Tân Cương này và xem những cái đồi chè để sáng mai mình sẽ hái ra những lứa chè ngon để có thể làm được nõn và trà đinh nha. Bây giờ mình đang đứng ở vườn trà cổ giống trà Trung Du. Thì giống trà này nó đặc biệt một chỗ là mình sẽ trồng từ cái hạt, nên là trà nó sẽ phát triển rất là chắc chắn và nó sẽ sống tuổi thọ nó lâu. Thì tất cả những cái cây chè ở đây á, là nó có tuổi thọ hơn 50 năm, thì nó hơn cả tuổi đời của mình nữa. Và chất lượng trà thì rất là tốt. Các bạn thấy nè, những cái búp trà rất là đẹp và rất là chắc. Thì đối với loại trà này thì ngày mai mình có thể hái và sản xuất được nõn cũng như là đinh, sản phẩm chất lượng theo một số đơn đặt hàng của các bạn cho Plan Chiếc Trà. Bây giờ mình lại đến tiếp một cái đồi trà khác nữa. Cây trà này là Lai F1, nó khác với cây trà Trung Du hồi nãy. Thì đồi trà ở đây cũng rất là lớn. Và có thể ngày mai mình cũng vòng lại đây để mình hái trà để làm cho sản phẩm của Plan Chiếc Trà. Mình sẽ hái thử mấy đọt trà rồi zoom lại cho mấy bạn coi nha. Okay.
Nguyên. Hôm nay là ngày thứ hai Plan Chiếc Trà ở Thái Nguyên. Thì mình mới vừa ngủ dậy, bây giờ là 6 giờ sáng. Mình đang ngồi pha một ấm trà nõn tôm nóng hổi để uống cho tỉnh táo. Và sau đó là bắt đầu chuyến hành trình của ngày hôm nay. Bây giờ là mình đã full energy để cho chuyến hành trình sáng nay. Trời rất là đẹp và không khí rất là thoáng mát. Mình rất là thích, mình hít thở ở đây nó hoàn toàn là rất là dễ chịu và làm cho mình cảm giác rất là thư giãn, thoải mái. Mùi trà thì khắp nơi ở đây. Các bạn thấy kế bên nhà mình cũng là một đồi trà nhỏ. Nó tạo ra cái mùi trà ở khắp mọi nơi của cái vùng đất này. Thì lịch trình sáng nay của mình đi á, là sẽ đi tới đồi trà, chọn những búp trà ngon để về mình làm trà nõn và trà đinh. Sau khi mà xong hết mình sẽ đi ăn sáng một vòng với lại Hạnh ở khu vực Tân Cương này, rồi về nhà cùng Hạnh làm nên những mẻ trà ngon cho Plan Chiếc Trà. Thì trước khi đi mình nói sơ về Thái Nguyên luôn để các bạn có thể hiểu về vùng đất này, tại sao mà được thiên nhiên trù phú cho ra một loại trà ngon. Bởi vì thổ nhưỡng ở đây rất là tốt. Thổ nhưỡng ở đây thường là đất đồi. Thì đất đồi á, nó bao gồm là các kết, bột kết và một phần của đất phù sa hợp lại tạo nên cái loại đất cung cấp dưỡng chất rất là tốt cho cây chè, và cây chè có thể bám sâu và phát triển được. Ngoài ra thì xung quanh khu vực này á, là được bao bọc bởi ngọn núi Tam Đảo. Thì ngọn núi này nó che chắn khu vực này, làm cho ánh sáng mặt trời gay gắt vào á không có chiếu trực tiếp vào cây trà, bởi vậy cây trà nó có thể phát triển tốt được. Cái thứ hai nữa là lượng mưa ở đây á cũng rất là tốt, là từ 2.000 đến 2.500 mm một năm. Còn về cái độ cao á, thì độ cao trung bình là 1.200 m cũng rất là phù hợp để phát triển trà. Thôi bây giờ là mình nói nhiều thông tin quá rồi, mấy bạn cũng mệt rồi, mình đi nha. Let's go. Có tài xế ơi, từ từ. Cho mượn cái này đi để hồi nữa chống nắng nha. Rồi mình đi vào cùng hái trà với mọi người nha. Ây da. Hello. Cháu, cô chào cháu. Cô chào cháu. Đang hái chè hả cô? Cô đang hái chè. Mình hái chè này để làm trà gì? Cô làm trà tôm nõn cháu ạ. Tôm nõn, trời ơi, đẹp quá, thơm phức luôn. Thơm lắm. Thơm lắm. Thơm phức luôn. Chè này là chè lai F1. Còn chè trung du thì cô hái rồi, còn chè dạ. hái cô hái này nó làm này nó ngon. Dạ. Cuối năm nay là. Cô dạy cháu hái với nhá. Đấy, cháu hái đây này, sẽ hái Mình hái một búp 2 lá. Một nõn 2 lá. Rồi tôm nõn này nó đều này này. Đây nó phải lớn tí xíu hả? Ôi đẹp tuyệt vời luôn. Nó cho thì đỡ. Rồi đây bây giờ mình hái nha, học hái đây. Cháu hái đi. Hái này là dễ hái mà. Này được không cô? Này được hả? Được, hái thấy được. Cô hái bằng rổ nó mới không bị dập chè, nếu hái bằng túi hay dập chè. Hái bằng rổ thì không dập chè. Không dập chè. Nhưng mà mình đựng được ít hơn túi hả? Không, được đầy thì lại đổ vào trong túi to chứ. Một băng đây là khoảng nhiêu ta? Còn người đẹp. Người đẹp. Lại có thêm một người kết nạp vô. Đấy, mấy cô này hái được một ký thì mình mới hái được con lá. Hái nó quen đi chứ cháu. Là nghề của mình mà. Ngày nào cũng hái hay sao cô? Ngày nào cũng hái nhà nọ nhà kia. Trời ơi, thơm lắm luôn á. Nhà cô còn hái nhà khác. Đã quá, cái này làm nõn tôm ngon lắm luôn. Ngon lắm. Cái này ngon lắm. Non mà có mấy hạt. Cái này mình đang hái nõn rồi đúng không? Mình lấy cái này mình làm nõn trước. Ok, bây giờ mình di chuyển tới cái khúc trà này để mình hái nõn để mình về mình làm trà đinh nha. Hái sao? Mình sẽ cấu cái phần ngòi trên này. Đó. Hái này hái tới ngày mai luôn cũng đủ 1 ký nữa. 20 người hái 1 ngày mới được 1 cân. 20 người hái 1 ngày mới được 1 cân. Mà 1 cân trà tươi thì nó đâu có được tới 1 cân trà khô. Đúng không? 5 cân chè tươi được 1 cân chè khô. 5 cân chè tươi được 1 cân chè khô. Mà mình hái đinh kiểu này là Đúng rồi, mình hái
những cái ngòi như này. Như vậy cái giá thành của chè này nó sẽ đắt lắm đúng không? Đắt là nó bao gồm cả công hái, cả loại trà, cái loại búp mà mình phải dưỡng cho nó ra được những cái tinh chất nó đậm đặc, nó ngon. Rồi cái tài nghệ của cái người làm chè, người sao. Hồi nữa có người tới phụ không? Lát nữa là có người hái cùng với mình. Ok, lát nữa có người tới hái phụ mình. Xong rồi hái xong rồi họ sẽ chiều họ đem về, rồi Hạnh với mình sẽ làm chè đinh nha, chứ không phải hai người hái đâu. Hồi nữa nhiều người tới lắm. Giờ hái nha, tới phiên bên đây hái nè. Đâu cho coi mẫu đi. Ôi rồi đẹp quá. Thấy không, mấy bạn thấy rõ ràng cái sự khác biệt. Hồi nãy mình thấy trà nõn hái thì cái lá nó lớn hơn, mình đợi cái lá lớn hơn một tí mình mới hái. Còn bây giờ trà đinh nè thì cái búp nó nhỏ và cái lá kế bên của nó vẫn còn khép lại, chưa có nở hoàn toàn. Ok nha, thôi bây giờ mình làm việc nha, tí gặp lại trong xưởng làm trà nha. Chào các bạn. Mình mới dừng ở đây một cái quán ăn sáng nho nhỏ để cùng thưởng thức buổi sáng dân dã ở Tân Cương. Sáng giờ thì đi nhiều rồi, bây giờ đói lắm rồi, cho ăn miếng nha. Ok, mình sẽ order đồ ăn nha, nhưng mà trước khi order đồ ăn là mình thấy một cụ đang ngồi uống trà rồi. Có nghĩa là everywhere ở đâu cũng là thấy chè hết. Hả bà ha? Bà uống chè chưa? Bà uống chè rồi. Bây giờ order đồ ăn nha. Chị ơi, mình có các loại gì vậy chị? Có bún bò, bò, sốt vang, tim cật, bún ốc chả đậu thập cẩm. Nhiều lắm, order hết nha. Cho cháu cái gì là bún van nè. Rồi cái gì bò xào đó. Bò xào lăn đó là 2 tô hỏi, với lại một cái tim cực nữa. Dạ. Rồi cảm ơn cô nha. Đồ ăn đã sẵn sàng rồi nè, mình zoom lại mình coi xíu nha. Cái này là bún vang, bún sốt vang. Này là bún bò. Con thôi được rồi, đủ rồi, cũng bò. Bây giờ mình tấn công nha. Tụi mình đang ở không gian văn hóa trà Tân Cương. Thì sẵn đây á, mình cũng kể luôn về cái lịch sử của Tân Cương, Thái Nguyên, vì sao cái chè ở đây nổi tiếng. Năm 1921 á, thì có ông đội và các thanh niên ở khu vực này á, họ đi tìm kiếm một cái loài cây để trồng, phát triển nông nghiệp. Tại vì lúc đó thì ở đây kinh tế không có phát triển lắm và mọi dân ở đây nghèo, nên họ đã đi qua Phú Thọ và xin cái giống chè bên Phú Thọ đem về Tân Cương, Thái Nguyên để trồng. Thì sau khi mà họ trồng một thời gian phát triển được, nhiều người mua trà, kinh doanh phát triển, thì nhân dân ở đây bắt đầu là có nhiều việc hơn, kiếm được nhiều tiền hơn và đời sống của nhân dân phát triển. Thì đến năm 1935 á, thì ông đội đem trà ở đây, lúc đấy là tên là trà cánh hạt, lên Hà Nội để thi. Thì họ đã được giải nhất, và từ khi họ được giải nhất á, thì cái chè ở đây bắt đầu nổi tiếng khắp cả nước Việt Nam. Và mọi người cũng công nhận là trà ngon và họ uống, họ truyền tay nhau, họ truyền miệng nhau. Và đến bây giờ thì cả nước Việt Nam mình đều công nhận là trà xanh ở Tân Cương, Thái Nguyên là ngon bậc nhất Việt Nam. Bây giờ cái lứa chè mà hồi sáng á, tụi mình đã chọn và hái á, thì đã được đem về, và chè rất là đẹp, mọi người hái rất là đúng ý của mình, rất là nhiều búp non và tươi. Thì đây là chè vụ xuân,
mình sẽ dùng cái chè này á để làm ra nõn với lại đinh cho plain chip chè. Đây là thành phẩm cuối cùng của tụi mình, chè Đinh Ngọc xuất sắc nhất Tân Cương Thái Nguyên do nghệ nhân Hạnh làm ra. Bây giờ là gần 11 giờ khuya và tụi mình đã xong cái mẻ chè Đinh Ngọc này. Ok. Nè các bạn lại đây nhìn nè. Cái búp chè của mình nó nhỏ, nó săn chắc lại, nó rất là đẹp. Đẹp không? Nhỏ xíu luôn á, nhỏ lắm luôn á. Từ những cái lá chè non. Ngồi đây mà nó mềm. Chè tươi. Và bây giờ nó còn có chút xíu đây nè. Mà khi mình bỏ nước vô mình pha nó lại nở ra đẹp như lúc đầu. Hay nhỉ? Sao cảm giác của bạn sao? Hả? Hai đứa mình hợp tác lần đầu tiên thế nào? Tuyệt vời. Tuyệt vời à? Đây bao nhiêu lâu nữa học nghề được đây? Lên đây ở luôn quá à. Ở đây để bảo kê được, không cần phải khai tận chú tận vắng, cứ ở đây cũng gọi là ok. Rồi như vậy là mình còn một khâu cuối cùng nữa là mình phải đóng gói luôn. Tại vì Hạnh nói là nếu mà mình không đóng gói liền á thì mình để cái hương nó sẽ không có giữ được. Tại vì mình còn đóng gói hút chân không và đem về thành phố mình để nữa. Nên là đáng cố gắng làm thêm tí nữa để cho xong việc hoàn chỉnh ngày hôm nay luôn. Sáng nay á, thì tụi mình sẽ thử cái chè mà hồi tối hôm qua mình mới làm xong. Đó là chè Đinh Ngọc. Thì chè rất là đẹp. Các bạn sẽ thấy nè, cái lá chè nó hơi màu xanh đậm, nó xoăn tít lại và cánh của nó rất là bé. Ít có loại chè nào mình có thể sao mà nó bé được như vậy. Và mùi thì thơm rất là ngọt của mùi cốm tươi. Rất là ngọt, ước gì các bạn có thể nghe được mùi này. Và mùi tươi của nó lan tỏa vì đây là vụ chè xuân nên là mùi tươi của nó là bắt buộc phải có. Bây giờ mình sẽ pha và uống thử nha.
uống thử cái thành phẩm hôm qua mình mới làm như thế nào. Đầu tiên là mình tráng bình một chút xíu nha. Mình cho trà vào. Thì thường á, nếu mà theo gu của tụi mình thử là mình thử ít lắm, chỉ có 3 đến 5 gram thôi. Người dân ở đây á, thì mỗi lần người ta uống như vậy người ta bỏ tới 10 gram lận. Người dân ở khu vực miền Bắc này uống rất là đậm và người ta để thời gian rất là lâu cho trà, nước trà nó thật sự nó sánh lại đặc. Nhưng mà đối với miền Nam của mình và tụi mình thì mình không có pha đến mức độ đậm như vậy. Mình chỉ chừng khoảng 3 đến 5 gram thôi, và nhiệt độ nước của mình pha đối với loại trà sung, trà xanh mỏng manh này á, búp non không như vậy, nhiệt độ mình để chừng khoảng 80 độ mình thôi, để cho nó đừng có bị cháy trà. Thì bây giờ là sau 1 phút rồi mình sẽ ra trà nha. Chị cứ thử đi nhiều bạn không phải không? Nhé thử được không? Thì đã từ chè 200 đến chè 3 triệu, không có chè. Đây là nước thứ nhất nha. Nè, các bạn coi cái màu chè của nó tuyệt vời luôn, rất là đẹp. Màu xanh vàng, gọi là màu lá chuối á, óng lên, rất là đẹp. Rồi, ok, mình sẽ thử mùi. Mùi rất là béo, tươi. Rất là thơm, tươi, vị béo cớm của trà nó đã bốc lên, và cả mùi mình có một chút mùi bắp luộc, rau củ luộc lên, cái mùi ngọt. Bây giờ mình thử nha. Mùi nó có một chút chát nhẹ ở đầu lưỡi, nhưng mà khi mà vào miệng của mình là cái vị unami nó tràn ngập hết và nó rất là tròn vị. Hậu rất là ngọt. Cái nước thứ nhất đó, nó chưa có đủ cái đậm đà, nhưng mà khi mà mình uống vào mình sẽ cảm nhận được hoàn toàn. Cái đầu tiên là cái tươi của chè xuân nè, cái tươi của búp non. Cái thứ hai là cái mùi thơm cớm, mùi thơm của bắp luộc, và cái vị của nó thì rất là tròn trịa, đầy miệng của mình, vị unami. Mình sẽ đợi nước thứ hai để mình coi khi mà nó đã đậm xuống thì nó như thế nào nha. Ok, bây giờ mình sẽ thử qua nước thứ hai nha. Nước này là mình mong đợi nãy giờ. Tại vì nước thứ nhất nó sẽ chưa ra được hết cái chất của trà, cái vị ở trong cái lõi trà nó ra. Thì bây giờ nước thứ hai là một cái nước mà mình mong đợi nhất. Cái lứa trà hôm qua mình làm nó ngon hay không là cái nước lần thứ hai này nó sẽ quyết định nha. Mình cũng rất là hồi hộp, mình không biết trước được là nó sẽ như thế nào. Thì bây giờ mình cũng test giống như các bạn đang coi mình thôi. Ok, mình đợi khoảng chừng 1 phút mình sẽ cho ra trà nha. Bây giờ là sau 1 phút rồi mình sẽ cho ra trà nha. Mình rất là hồi hộp, các bạn coi nha. Rồi ok, màu nước trà thì vẫn rất là đẹp, màu xanh vàng óng lên. Rất là thơm hơn hồi nãy nữa. Hồi nãy là mình chỉ chén sơ mình lấy trà ra thôi, còn lần này là lần thứ hai nó ra hết cái tinh chất của trà. Vì lần thứ hai mình có thêm một cái mùi đặc biệt nữa là nó mùi thơm ngọt của mật ong.
Lúc nãy là mình có mùi cớm, mùi bắp luộc, mùi rau củ luộc, thì lần này mình có thêm một chút của mật ong nữa. Và cái độ béo thì nó tăng hơn. Thơm quá. Bây giờ mình thử nha. Nước chè lần này nó đã sánh hơn lần trước rồi. Pha lần thứ hai thì cái nước nó đặc hơn một tí. Và đối với tụi mình nó đặc như vậy là vừa đủ luôn. Mình đang pha rất là đúng chuẩn. Thơm quá. Cái mùi thơm bây giờ nó đã đậm xuống, nó đã sâu lại rồi. Mình hồi hộp quá. Uống nha. Cheers. Ngon lắm. Rất là tròn trịa trong miệng mình có vị béo, mình vừa có vị ngọt, hậu ngọt, vào đầu lưỡi cũng ngọt, và hiện giờ trong miệng mình cũng ngọt. Mà nó ngọt của cái lá chè nó sẽ khác hoàn toàn cái ngọt bình thường mà mình có đường ăn những cái đồ ngọt. Cái ngọt này nó rất là thanh tao, và nó tan đi nó lại trở lại, nó tan đi nó lại trở lại. Mời cameraman luôn nè. Không thể bỏ qua được lần chè này, tại vì mình đã làm ra và đây là lần đầu mình thử nó và mình rất là hài lòng với nó. Mình cũng hy vọng là các bạn yêu chè đang coi video này cũng được thưởng thức giống như mình. Đúng là không hổ danh là chè của Tân Cương, Thái Nguyên, và là cái loại chè đinh ngon và nổi tiếng bậc nhất của vùng này cũng như là của Việt Nam tụi mình. Rất là hãnh diện vì có loại chè này. Nếu mà so sánh với các loại chè khác như là Long Tỉnh hay Bích Loa Xuân của Trung Quốc hoặc là Yokuro của Nhật Bản thì thật sự là cái trà đinh của mình không có thua kém gì hết, và những cái mùi vị mà mình có được ở đây những cái loại trà khác không thể nào có được. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái lá trà sau khi pha ra để cho các bạn nhìn nha, để các bạn phân biệt trước và sau khi pha, cũng như là sau khi pha thì cái lá trà đinh nó như thế nào. Rồi các bạn thấy không, trước khi mình pha á, là những cái cánh chè xoăn tít lại, nhỏ, chắc, màu xanh đậm, và có những đốm trắng li ti là búp non, thể hiện nhìn vào là mình có thể biết đây là trà đinh. Rồi qua bên đây, sau khi mình cho nước vào pha thì nó vẫn còn hình dáng những cây đinh nhỏ, mặc dù mình đã có nước và nó đã nở ra và những tinh chất nó đã thoát ra để cho mình uống rồi, nhưng mà hình dáng của nó vẫn xe tít nhỏ như là những cây đinh. Thì đó là điểm đặc trưng của trà đinh và được làm ở Tân Cương, Thái Nguyên. Thì mình đã thử xong hết cái trà đinh mà mình đã cùng trải nghiệm và làm với Hạnh rồi, thì thật sự là trà nó rất là ngon, nó rất là đặc biệt. Và tại sao trà ở đây nó ngon và nó đặc biệt đến như vậy, nó có rất là nhiều yếu tố. Cái yếu tố thứ nhất là về thổ nhưỡng của vùng đất này. Thổ nhưỡng của vùng đất này thì được thiên nhiên ưu đãi. Đất là đất đồi, có cát kết, bột kết và đất phù sa hợp lại tạo nên cái loại đất nó đầy đủ chất dinh dưỡng để có thể trồng ra những búp chè ngon nhất. Cái thứ hai là xung quanh khu vực này thì mình có núi Tam Đảo chắn lại, thì cái ánh nắng trực tiếp của mặt trời nó sẽ không chiếu thẳng vào những cái cây trà, mà nó lại tạo nên một cái không khí nó nhẹ nhàng hơn, nó phù hợp hơn cho cây trà. Đó là về thổ nhưỡng. Rồi về cái lượng mưa thì lượng mưa ở đây vẫn rất là tốt để phát triển cây trà. Mình có lượng mưa là từ 2.000 đến 2.500 mm một năm, về độ cao là 1.200 m so với mặt nước biển. Thì điều kiện khí hậu thì khoảng chừng 20 đến 23 độ C trung bình của cả năm. Thì tất cả những yếu tố tự nhiên đó nó đã giúp cho cây chè phát triển tốt rồi. Ngoài yếu tố đó, một yếu tố cực kỳ quan trọng nữa đó là yếu tố con người. Thì người dân ở Tân Cương mà mình cảm nhận được ở đây họ rất là yêu nghề, họ rất là yêu cái truyền thống làm chè của họ từ cả 100 năm nay. Giống như gia đình của Hạnh là từ ông bà cho tới ba mẹ cho tới Hạnh bây giờ vẫn theo nghề, và họ tự hào về nghề của họ và họ có cái bí kíp riêng để làm ra những cái chè ngon. Và mỗi lần họ làm một mẻ chè là họ đặt cả hết
tinh thần, cả hết tâm hồn, cả hết tất cả niềm đam mê của họ ra từng mẻ chè, và mỗi mẻ chè đối với họ đều phải đạt được cái chuẩn và đều phải ngon thì họ mới chấp nhận. Thì những cái yếu tố đó tạo nên một cái loại chè ngon. Và cái chè này á, sau khi mình uống và mình cùng thử với các bạn rồi, các bạn thấy không, nó rất là đặc biệt. Màu chè thì cực kỳ đẹp, cực kỳ ánh, có màu đặc trưng, không có giống bất cứ loại chè nào hết. Về mùi vị, mùi thơm cũng rất là đặc biệt, mùi cớm, có chút mật ong, hậu ngọt, vừa mới vào miệng mình đã ngọt, trong lưỡi mình cũng ngọt, đến cổ họng mình cũng ngọt, có nghĩa là mùi nó rất là đặc biệt, nó rất là ngon. Và cho đến bây giờ mình uống xong nãy giờ rồi, mình nói chuyện với các bạn trong miệng mình cũng rất là ngọt. Ngoài ra nữa thì cái chè này á, nó lại thơm một cái mùi mà không bất cứ loại chè nào có thể có cái mùi đó được, là mùi cớm. Thì cái mùi cớm đó, các bạn thử chè của nước ngoài nó sẽ không bao giờ có mùi đó. Thì tại sao mình không phát triển cái chè đinh này, cái chè nõn tôm này ở vùng đất Tân Cương, Thái Nguyên này thành một cái đặc trưng của Việt Nam mình, tạo nên một cái văn hóa chè. So với những cái nước khác họ cũng có văn hóa chè, ví dụ như nhắc tới Nhật Bản ai cũng nói là trà đạo của Nhật, nhắc tới Trung Quốc là đất nước cả ngàn năm về trà, thì Việt Nam mình cũng có chè xanh ở Tân Cương, Thái Nguyên thành một cái văn hóa, một cái thức uống truyền thống đặc trưng, để tất cả mọi người khi mà nhắc tới Việt Nam họ sẽ nhắc tới là chè Tân Cương, Thái Nguyên. Thì mình hy vọng là các bạn trẻ cùng đồng hành với Lên Chiếc Chè trong hành trình khám phá trà lần này sẽ hiểu được, cảm nhận được và cùng Lên Chiếc Trà phát triển thương hiệu trà Tân Cương, Thái Nguyên nha. Thì bây giờ mình rất là tiếc nuối phải chia tay gia đình Hạnh cũng như là vùng đất Tân Cương, Thái Nguyên này, nhưng mà thời gian thì mình cũng không có, mình phải đi làm việc. Hy vọng là mỗi năm Lên Chiếc Trà sẽ có cơ hội vòng lại đây cùng người dân ở đây làm chè, và tiếp tục quay những cái video clip khác cho các bạn để cùng theo dõi. Và những cái lần sau mình theo dõi thì cái vùng đất này nó lại càng nổi tiếng, nó càng nổi tiếng hơn, và nó càng được nhiều bạn trẻ ở Việt Nam cũng như mọi người yêu trà trên thế giới biết được nhiều hơn. Thì có đó là tâm huyết của Lên Chiếc Trà, cũng như là mình cùng nhau làm việc đó chung với các bạn. Chia tay mảnh đất này, chia tay con người ở đây, chia tay không khí thiên nhiên rất là trong lành ở đây, tụi mình cũng rất là không biết nói sao. Thì